Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã ghé thăm kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Như chúng ta đều biết, cố nhà văn Kim Dung là ông trùm của dòng truyện kiếm hiệp, đã để lại cho đời 14 tác phẩm dài và một truyện ngắn. Có thể nói, ông là bậc thầy, phù phép, chữ nghĩa để tạo nên những nhân vật sống động từ hư cấu cho đến đời thật. Nghe thì có vẻ lạ đúng không? Nhưng hãy khoan, ngoài những nhân vật bước ra từ trí tưởng tượng phong phú, Kim Dung còn lấy cảm hứng từ các nhân vật lịch sử có thật để sáng tác. Bạn có thắc mắc họ là ai không? Nếu có, thì hãy cùng tôi bước vào hành trình khám phá này nhé. Và bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu với top 10 nhân vật có thật trong tiểu thuyết của Kim Dung. Tất nhiên, trên đây chỉ là ý kiến cá nhân nên không thể tránh những sai sót, mong nhận được góp ý của các bạn qua những bình luận phía dưới video nhé. Vương tử Đoàn Dự, chàng trai si tình và bậc đế vương đại lý. Nào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với câu chuyện về nhân vật không chỉ lãng mạn, mà còn đầy tài hoa, Đoàn Dự. Anh chính là một trong những nhân vật vừa thật vừa hư mà Kim Dung đã khéo léo đưa vào bộ tiểu thuyết võ hiệp kinh điển Thiên Long Bát Bộ. Đoàn Dự xuất hiện với thân phận không phải dạng vừa đâu. Vương tử nước Đại Lý, con trai của Trấn Nam Vương Đoàn Chính Thuần. Tưởng chỉ là cậu công tử ham chơi, thế nhưng, anh lại kết nghĩa huynh đệ với Tiêu Phong và Hư Trúc, hai cao thủ bậc nhất giang hồ. Nhờ một vài cơ duyên, Đoàn Dự học được cả bộ môn Lăng Ba Vi Bộ và Bắc Minh Thần Công, đừng hỏi bằng cách nào, cơ duyên đến nhanh như bão vậy. Đỉnh điểm là ở chùa Thiên Long, anh may mắn luyện thành công Lục Mạch Thần Kiếm, một trong hai môn võ công mạnh nhất thiên hạ, chỉ xếp ngang hàng với Dịch Cân Kinh của Thiếu Lâm. Cuối truyện, Đoàn Dự trở về Đại Lý, không những lên ngôi vua mà còn kết duyên với ba mỹ nhân, Trung Linh, Mộc Uyển Thanh và Vương Ngữ Yên. Nhưng điều bất ngờ là, anh nhận ra trái tim mình đã thuộc về Mộc Uyển Thanh, nàng là người anh yêu nhất. Thế là, hoàng hậu của Đại Lý không ai khác ngoài Mộc Uyển Thanh, Trung Linh thì được lập làm phi tần, còn Vương Ngữ Yên, cô đã ra đi, bởi Đoàn Dự hiểu rằng tình yêu anh dành cho nàng chỉ là sự ngưỡng mộ bức tượng ngọc bích mà thôi. Nhà văn Kim Dung từng nhận xét rằng, Đoàn Dự là người hiền hòa, anh luôn để lại đường lui cho người khác, chẳng bao giờ mang theo tâm kế gì. Lúc nào cũng vui vẻ, thấu tình đạt lý, không hề mang dáng vẻ lạnh lùng hay tàn nhẫn của một hoàng tử đế vương. Ngược lại, anh si tình, dịu dàng và rất yêu cái đẹp, có thể nói là thương hoa tiếc ngọc đệ nhất thiên hạ. Còn trong lịch sử thì sao? Vâng, đúng là có một Đoàn Dự thật, nhưng ông ấy lại có tên khác là Đoàn Hòa Dự, hay còn được gọi là Đoàn Chính Nghiêm. Ông chính là hoàng đế thứ 16 của Đại Lý, trị vì trong 39 năm, và giữ kỷ lục trị vì lâu nhất trong các đời vua Đại Lý luôn đấy. Ông còn nổi tiếng là người thông minh, ham học, và từ nhỏ đã được đào tạo rất cẩn thận bởi các đại sư như Lục Huyền và Diệu Trừng. Chính vì vậy mà có thể đoán được, môn Lục Mạch Thần Kiếm trong truyện Kim Dung cũng phần nào lấy cảm hứng từ lục môn diệu pháp mà vị đại sư này truyền dạy. Sau khi lên ngôi, Đoàn Dự không chỉ điều hành quốc gia một cách công bằng, sáng suốt mà còn xuất sắc trong lĩnh vực ngoại giao, đặc biệt với nhà Tống. Ông được phong làm Kim Tử Quang Lộc Đại Phu, Vân Nam Tiết Độ Sứ. Và còn nhiều tước vị nghe rất oai nữa. Sau 39 năm trị vì, ông nhường ngôi cho con trưởng và lui về sống cuộc đời của một đại sư trụ trì, đến năm 94 tuổi mới qua đời, cũng là vị vua sống thọ nhất của Đại Lý. Vậy nên, khi đọc Thiên Long Bát Bộ, bạn có thể an tâm rằng Đoàn Dự không chỉ là một nhân vật tưởng tượng, mà còn có gốc gác thật ngoài đời, là một hoàng đế tài giỏi và đức độ. Nếu chiếu theo đúng phả hệ của hoàng tộc Đại Lý, Đoàn Dự còn là ông nội của Nam Đế trong Anh hùng xạ điêu nữa đấy. Khưu Xứ Cơ, đạo sĩ đắc đạo và những cuộc phiêu lưu ngoài sức tưởng tượng. Nếu bạn đang tự hỏi, ủa, Khưu Xứ Cơ là ai, thì đừng lo, tôi sẽ giúp bạn kết nối ngay lập tức giữa lịch sử và tiểu thuyết võ hiệp. Khưu Xứ Cơ, hay còn gọi là Trường Xuân Tử, là một đạo sĩ nổi danh giữa hai thời đại, nhà Kim và nhà Nguyên. Ông không chỉ là một trong toàn chân thất tử mà còn được Thành Cát Tư Hãn mời đến để tâm sự đạo lý cuộc đời. Không đùa đâu nhé, các bạn, Thành Cát Tư Hãn thực sự đã hỏi Khưu cách làm sao bình thiên hạ và nhận lại câu trả lời đầy bất ngờ, giới hiếu sát đi, đừng sát sinh nhiều quá. Đúng kiểu đạo sĩ chính hiệu, khuyên đại hãn bớt máu me. Trong Anh hùng xạ điêu, Kim Dung biến Khưu Xứ Cơ thành một đạo sĩ giỏi võ không thua kém ai, là sư phụ của Dương Khang, và tất nhiên là người đau khổ khi thấy đồ đệ mình trở thành kẻ phản bội. Tội nghiệp Khưu lão đạo, tốn bao công sức dạy võ cho Dương Khang chỉ để hắn đi, nhận giặc làm cha. Trong lịch sử thực tế, Khưu Xứ Cơ còn lừng lẫy hơn khi vào năm 1222, dù đã ngoài 70 tuổi, ông vẫn dẫn đệ tử vượt hơn 10.000 dặm đường đến gặp Thành Cát Tư Hãn ở Tây Vực, giờ là Afghanistan. Quá trình này được ông ghi chép lại trong Trường Xuân Chân Nhân Tây Du Ký, chắc chắn là phiên bản Tây Du Ký đặc biệt dành cho đạo sĩ rồi. Ngoài ra, Khưu Xứ Cơ còn nổi tiếng với việc sáng lập Long Môn Phái, thu nhận vô số đồ đệ và giúp toàn chân giáo phát triển cực thịnh, bao phủ khắp miền Bắc Trung Quốc và lan rộng cả Giang Nam. Đúng là đạo sĩ vạn năng, vừa giỏi tu hành, vừa đảm đạo chính trị,
lại còn đi xuyên không gặp gỡ Đại Hán Mông Cổ. Cuối cùng, vào năm 1227, Khưu Xứ Cơ qua đời, để lại di sản lớn lao cho toàn chân giáo. Ông được ân táng tại Bạch Vân Quán ở Bắc Kinh, nơi mà ngày nay người đời vẫn tôn kính ông là Khưu Thần Tiên. Thành Các Tư Hãn, đại hán hào hùng và mối duyên với Quách Tĩnh. Thành Các Tư Hãn không chỉ là một nhà quân sự thiên tài, ông còn được người Mông Cổ vô cùng kính trọng và, dĩ nhiên, là người đã thống nhất các bộ lạc Đông Bắc Á thành một đế chế Mông Cổ khổng lồ. Các cuộc chinh phạt Á Âu của Đại Hán không chỉ để lại dấu ấn máu lửa, mà còn là cơ hội cho thương mại phát triển mạnh mẽ. Đúng vậy, nhờ ông mà đường thương mại Á Âu cũng trở nên thông thoáng hơn. Về mặt hành đạo, Thành Các Tư Hãn cũng rất hào phóng. Ông thi hành chính sách tự do tôn giáo, cho phép mọi tín đồ được tự do tu hành, nghĩa là muốn thờ ai thì thờ, ông không ép buộc. Chỉ cần không làm phiền thiên hạ thì thoải mái. Còn trong Anh hùng xạ điêu của Kim Dung, Thành Các Tư Hãn là người cưu mang mẹ con Lý Bình và Quách Tĩnh khi họ chạy trốn đến Đại Mạc Mông Cổ. Không chỉ che chở, Đại Hán còn rất mực yêu quý Quách Tĩnh vì những chiến công mà chàng lập được cho ông. Đến mức ông còn hứa gả cô con gái cưng là Hoa Tranh cho chàng ta, còn phong danh hiệu là Kim Đao Phò Mã. Vâng, suýt nữa thì chúng ta có một rể Mông Cổ chính hiệu đấy các bạn. Thế nhưng, cuộc đời lại có nhiều ngã rẽ bất ngờ. Dù được Thành Các Tư Hãn yêu quý đến vậy, cuối cùng, Quách Tĩnh vẫn chọn Hoàng Dung làm người tri kỷ. Chẳng những từ chối lời hứa hôn với Hoa Tranh, Quách Tĩnh còn chống lại quân Mông Cổ khi Thành Các Tư Hãn xâm lược Nam Tống. Chàng đến thành Tương Dương, đứng lên bảo vệ đất nước chống lại đại quân Mông Cổ. Nhưng sau đó, Quách Tĩnh và Hoàng Dung cũng quay về Đại Mạc để chào vĩnh biệt Thành Các Tư Hãn, một đoạn kết buồn cho mối tình tri kỷ giữa chàng trai tài ba và đại hán huyền thoại. Trương Tam Phong, chân nhân siêu đẳng và những giai thoại khó tin. Theo lời nhà văn Kim Dung, võ công của Trương chân nhân cao đến mức không thể miêu tả, và nếu đã cao tới mức ấy, thì chúng ta chỉ còn cách thán phục mà thôi. Lần đầu tiên xuất hiện trong Thần Điêu Hiệp Lữ khi chỉ mới 14 tuổi, Trương Tam Phong và sư phụ Giác Viễn trên đường truy bắt tên trộm kinh trong tàng kinh các của Thiếu Lâm Tự, đã gặp đủ nhân vật huyền thoại, từ Dương Quá, Quách Tĩnh cho tới Hoàng Dược Sư. Đúng là tuổi trẻ tài cao, vừa xuất hiện đã gặp ngay những bậc cao thủ bậc nhất võ lâm. Nhưng chuyện không dừng lại ở đó. Trương Tam Phong, dù khi ấy vẫn là đệ tử tục gia của Thiếu Lâm, đã được Dương Quá chỉ dạy cho một số chiêu võ công. Chắc hẳn Dương Quá cũng không ngờ rằng mình lại góp phần tạo nên một truyền kỳ bất tử. Đáng tiếc, cuộc truy đuổi kẻ trộm Cửu Dương thần công của Trương Tam Phong và sư phụ Giác Viễn lại chẳng thành công. Tên trộm giấu sách võ công vào bụng một con vượn trắng, và thế là hai thầy trò phải trở về Thiếu Lâm chịu phạt. Chưa hết bi kịch, ngay sau đó, một cao thủ Côn Lôn Tam Thánh đến Thiếu Lâm thách đấu. Trương Tam Phong đã dùng võ công học từ Dương Quá để đánh trọng thương đối thủ. Nhưng khổ nỗi, lập công thì lập công, mà cũng lập luôn cả tội, vì Trương Tam Phong bị Thiếu Lâm phạt vì tội chưa cho phép đã học võ công. Giác Viễn đại sư, với tình thương của người thầy, đã liều chết cứu Trương Tam Phong thoát khỏi án phạt 100 gậy, rồi đọc nội công tâm pháp bí kíp Cửu Dương thần công trước khi qua đời. Từ đó, Trương Tam Phong lên núi Võ Đang, không chỉ chăm chỉ luyện võ mà còn lĩnh hội triết lý âm dương của đạo gia. Kết quả là, ông sáng tạo ra Thái Cực Quyền và Thái Cực Kiếm, khiến thiên hạ phải nể phục, ông được tôn làm bắc đầu của võ lâm. Trong Kỷ Thiên Đồ Long Ký, Trương Tam Phong lại khiến người ta bất ngờ với mối tình si cùng Quách Tương, con gái của Quách Tĩnh. Nhưng tiếc thay, trái tim Quách Tương đã dành cho Dương Quá mất rồi. Đau lòng trước mối tình đơn phương này, Trương Tam Phong chọn con đường tu luyện và sáng lập phái Võ Đang. Từ đó, phái Võ Đang và phái Nga Mi của Quách Tương có mối quan hệ thân thiết, đến mức nam đệ tử Võ Đang thường kết hôn với nữ đệ tử Nga Mi. Trương Tam Phong sống thọ tới 114 tuổi trong truyện Kim Dung, nhưng ngoài đời, ông còn lập kỷ lục khác. Theo Minh Sử, ông thọ đến 150 tuổi. Không chỉ là thần tiên sống, Trương Tam Phong còn nổi tiếng với sự tiết kiệm trong việc ăn mặc. Người đời gọi ông là Trương Lạp Thác, nghĩa là Trương Lôi Thôi, vì dù trời nóng hay lạnh, ông chỉ mặc mỗi chiếc áo dài cánh, thậm chí có khi ăn vài thùng cơm liền. Nhưng đôi lúc lại nhịn vài tháng không ăn gì. Với sức khỏe phi thường và tính tình cổ quái, Trương Tam Phong sáng lập phái Võ Đang, khiến môn phái này sánh ngang với Thiếu Lâm trong làng võ thuật. Ông được người đời tôn sùng, thậm chí Minh Thành Tổ còn cử 30 vạn thợ giỏi khắp Trung Quốc xây dựng hàng loạt công trình để thờ phụng ông trên núi Võ Đang. Trương Tam Phong cũng được dân gian lưu truyền rằng, khi gặp Minh Thành Tổ, ông phi thân biến mất trong đám mây ngũ sắc, để lại lời khuyên rằng, tìm đạo cầu tiên, hãy đi về phía chân trời. Vương Trùng Dương, từ chống giặc Kim đến đạo sĩ thần thông. Ông không chỉ là nhân vật sở hữu võ công, quỷ khúc thần sầu trong truyện Kim Dung, mà ngoài đời thật cũng là một đạo sĩ danh tiếng có ảnh hưởng lớn trong đạo giáo Trung Quốc. Vương Trùng Dương, hay còn gọi là Vương Trung Phu, sinh ra trong một gia đình giàu có ở Hàm Dương.
Thuở nhỏ, ông chăm chỉ học hành, thông thạo cả văn lẫn võ. Lớn lên lại nổi tiếng gần xa nhờ tài năng xuất chúng. Đúng là con nhà người ta chính hiệu. Thế nhưng, số phận đưa đẩy, ông quyết định nổi dậy chống lại quân Kim xâm lược. Nhưng, khởi nghĩa không thành, Vương Trùng Dương thất chí, rời bỏ cõi trần để theo con đường đạo giáo. Đổi tên thành Vương Chiết, ông thành lập Toàn Chân Giáo với tôn chỉ cứu giúp chúng sinh. Được lòng dân lành, Toàn Chân Giáo nhanh chóng phát triển và trở thành một trong những giáo phái lớn nhất thời kỳ Tống Nguyên. Về võ công, Vương Trùng Dương thì khỏi phải bàn. Trong kỳ Hoa Sơn luận kiếm lần thứ nhất, ông được tôn vinh là Trung Thần Thông, đứng đầu trong thiên hạ ngũ tuyệt khi khuất phục cả 4 cao thủ, Đông Tà Hoàng Dược Sư, Tây Độc Âu Dương Phong, Nam Đế Đoàn Chí Hưng và Bắc Cái Hồng Thất Công. Nhưng bạn biết điều đặc biệt không? Dù giữ bộ Cửu Âm Chân Kinh, Vương Trùng Dương chẳng thèm luyện. Vương Trùng Dương còn có mối tình đầy bí ẩn với nữ hiệp Lâm Triều Anh. Nhưng vì một chút hiểu lầm, có lẽ là vì tỏ tình không đúng cách, hai người không nhìn mặt nhau nữa. Lâm Triều Anh giận dỗi chiếm luôn Hoạt Tử Nhân mộ trên núi Trung Nam, để lại cho Vương lão đạo một kỷ niệm. Chẳng mấy vui vẻ, khi sắp qua đời, Vương Trùng Dương cũng khiến giang hồ phải kinh ngạc với mưu kế của mình. Lo lắng Âu Dương Phong sẽ đến cướp Cửu Âm Chân Kinh, ông giả chết để dụ đối thủ vào bẫy. Kết quả, chỉ với một chiêu nhất dương chỉ, ông đánh bại Âu Dương Phong, phế bỏ luôn các mô công của hắn. Âu Dương Phong phải mất hàng chục năm mới khôi phục được. Võ công của Vương Trùng Dương thực ra không có nguồn gốc bí ẩn gì. Theo Kim Dung, nó là sự kết hợp giữa các thế võ từ chiến trận và lý luận về âm dương của đạo gia. Tiên Thiên Công là môn nội công thượng thẳng mà Vương sáng tạo, đủ để giúp ông giữ vững danh hiệu thiên hạ vô địch. Về cuộc đời thật, Vương Trùng Dương cũng không kém phần ly kỳ. Theo sử liệu, ông được Hán Trung Ly và Lã Động Tân, hai vị tiên trong đạo giáo, truyền thụ phép tu đạo, từ đó giác ngộ và sáng lập ra Toàn Chân Giáo. Học trò tìm đến ông rất đông, nhưng vì tính cách nghiêm khắc và đôi khi có phần đánh đập để thử thách, chỉ còn lại 7 người, toàn chân thất tử. Khi Vương Trùng Dương qua đời năm 1170, ông để lại một di sản lớn cho cả đạo giáo và giang hồ võ lâm. Trong lịch sử, Vương không chỉ là người sáng lập Toàn Chân Giáo mà còn là một nhân vật mang tầm ảnh hưởng sâu rộng. Thậm chí đến cả giai đoạn Mông Cổ xâm lược, Toàn Chân Giáo vẫn phát triển mạnh mẽ nhờ học trò Khâu Xứ Cơ. Vậy đấy, một đạo sĩ không chỉ giỏi tu luyện mà còn giỏi cả võ công và mối tình bí ẩn. Vương Trùng Dương thực sự là một trong những nhân vật xuất chúng nhất trong cả thế giới kiếm hiệp và lịch sử Trung Quốc. Chu Nguyên Chương, từ giáo chúng Minh giáo đến hoàng đế sát thần. Đây là một nhân vật mà chỉ nhắc đến tên thôi là ai cũng nhớ ngay đến sự vĩ đại và đáng sợ của ông, Chu Nguyên Chương, vị hoàng đế khai quốc của nhà Minh. Nhưng đừng nghĩ Chu lão gia này chỉ là một hoàng đế như bao hoàng đế khác. Ông có cả một cuộc hành trình từ giáo chúng thành đế vương mà ngay cả Trương Vô Kỵ của Minh giáo cũng phải bó tay. Chu Nguyên Chương bắt đầu cuộc đời không phải từ trong hoàng cung mà từ Minh giáo. Trong ỷ Thiên Đồ Long Ký, Chu lão gia từng là giáo chúng của Minh giáo và có mối quan hệ khá sâu sắc với Trương Vô Kỵ. Nhưng ông đâu có dừng lại ở đó. Khi dã tâm dâng cao, Chu muốn tranh chức giáo chủ với Trương Vô Kỵ. Nhưng đáng tiếc, các giáo đồ chỉ nghe theo Trương giáo chủ, còn Chu Nguyên Chương thì đành ngậm ngùi đứng ngoài. Không chịu thua, ông đã âm mưu sát hại các nhân vật lớn trong Minh giáo, trong đó có cả Hàn Lâm Nhi và Liêu Vĩnh Trung. Kết quả, Trương Vô Kỵ tự thấy mình không xử lý nổi Chu Nguyên Chương, chàng quyết định bỏ cuộc chơi, về sống với Triệu Mẫn nơi đảo xa. Cơ hội đây rồi, Chu Nguyên Chương không bỏ lỡ, ông liền nắm lấy quyền lực của Minh giáo. Tập hợp lực lượng, vận dụng binh pháp từ Vũ Mục Di Thư, và cuối cùng đã đánh bại người Mông Cổ, lập ra nhà Minh. Và thế là hột giáo đồ Minh giáo, Chu Nguyên Chương đã trở thành hoàng đế khai quốc nhà Minh. Trong suốt thời gian trị vì, các sử gia gọi thời kỳ của ông là Hồng Vũ chi trị, tức là sự trị vì của hoàng đế Hồng Vũ, và ông được ghi nhận là một trong những vị hoàng đế vĩ đại nhất lịch sử Trung Quốc. Nhưng không phải cái gì cũng là hoa hồng và vương miện, ông còn bị chỉ trích vì sự tàn bạo và hà khắc của mình, đặc biệt là hàng loạt vụ án văn chương và những cuộc thanh trừng công thần. Dù diệt trừ được hết những cái gai, nhưng ông lại khiến thiên hạ phải nể sợ vì độ tàn ác của mình. Sau khi qua đời, Chu Nguyên Chương được truy phong miếu hiệu là Thái Tổ và được biết đến là một vị hoàng đế có công lớn trong việc lập quốc nhưng cũng gây ra nhiều tranh cãi. Và trong một số phiên bản kiếm hiệp của Kim Dung, cái tên nhà Minh còn được cho là lấy từ Minh giáo, nơi Chu Nguyên Chương bắt đầu hành trình vĩ đại của mình. Khang Hy Đại Đế, hoàng đế sủng ái Vi Tiểu Bảo và những giai thoại khó quên. Đây là một vị hoàng đế không chỉ nổi tiếng trong lịch sử mà còn là một nhân vật thú vị trong lộc đỉnh ký của cố nhà văn Kim Dung, Khang Hy Đại Đế. Nói về Khang Hy thì phải công nhận, ông là một trong những hoàng đế tài giỏi bậc nhất của lịch sử Trung Quốc, và trong truyện, ông chẳng hề thua kém gì nhân vật nam chính Vi Tiểu Bảo về độ nổi tiếng. Khang Hy,
hay còn gọi là Khang Hy Đại Đế, cái tên nghe thôi đã thấy oai phong, là vị hoàng đế thứ tư của nhà Thanh, trị vì từ năm 1662 đến 1722. Nếu bạn nghĩ rằng ông chỉ là một nhân vật phụ trong câu chuyện của Vi Tiểu Bảo, thì bạn đã lầm. Trong tác phẩm Lộc Đỉnh Ký, Kim Dung đã xây dựng hình tượng Khang Hy khá sát với lịch sử, từ tính cách cho đến những sự kiện đời thực. Ông là người có đầu óc xuất chúng, không chỉ biết trị vì đất nước mà còn giỏi dùng người, đặc biệt là sủng ái Vi Tiểu Bảo, khiến cho Vi Tiểu Bảo có thể làm mưa làm gió trong triều đình mà không sợ ai dám động đến. Trong lịch sử, Khang Hy là người kiến tạo sự thịnh vượng kéo dài 130 năm cho nhà Thanh, và có lẽ vì thế mà người đời kính trọng ông với danh hiệu Khang Hy Đại Đế. Đúng là, tài năng của Khang Hy không chỉ thể hiện qua cách ông cai trị mà còn qua cách ông đối xử với những kẻ không giống ai như Vi Tiểu Bảo. Nhờ vào sự sủng ái của Khang Hy mà Vi Tiểu Bảo, một cậu bé mồ côi từ Ký Viện, lại có thể trèo lên đỉnh cao quyền lực, quậy tưng bừng trong triều đình như một cơn bão nhiệt đới. Câu chuyện về Khang Hy không chỉ có thế. Trong Lộc Đỉnh Ký, Kim Dung đã khéo léo lồng ghép những sự kiện lịch sử thật của vị hoàng đế này, như việc ông dẹp loạn Ngô Tam Quế, chống lại các thế lực nổi dậy và duy trì hòa bình cho quốc gia. Khang Hy thực sự là một vị hoàng đế mà dù trong truyện hay ngoài đời cũng đều để lại ấn tượng mạnh mẽ. Trần Viên Viên, đệ nhất mỹ nhân khiến Ngô Tam Quế phản quốc vì tình. Nếu bạn nghĩ rằng trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung chỉ toàn những anh hùng đánh Đông dẹp Bắc thì chắc chắn bạn đã bỏ quên một điều vô cùng quan trọng, những mỹ nhân sắc nước hương trời. Và trong số đó, nổi bật không thể không nhắc đến Trần Viên Viên, người đẹp khiến Ngô Tam Quế phải trở cờ chỉ vì một ánh nhìn. Xuất hiện trong cả Bích Huyết Kiếm và Lộc Đỉnh Ký, Trần Viên Viên không phải là nhân vật tưởng tượng của Kim Dung mà là một đại mỹ nhân có thật trong lịch sử Trung Quốc. Dù các nhân vật như Hoàng Dung, Tiểu Long Nữ hay Nhậm Danh Danh đều được miêu tả vô cùng chi tiết với vẻ đẹp, thoát tục, thì Trần Viên Viên lại đặc biệt hơn cả, không phải vì Kim Dung không biết miêu tả, mà vì vẻ đẹp của nàng quá hoàn hảo, không lời nào tả xiết. Thay vì miêu tả nhan sắc, Kim Dung để người đọc cảm nhận vẻ đẹp của Trần Viên Viên qua phản ứng đầy choáng ngợp của tất cả những người đàn ông gặp nàng. Trong Bích Huyết Kiếm, khi nàng xuất hiện, mọi người lập tức quên mất cô công chúa A Cửu vốn đã là tuyệt sắc giai nhân. Ngay cả Viên Thừa Chí, nhân vật chính nổi tiếng với định lực, sắt đá, cũng phải thốt lên: thiên hạ lại có nữ nhân đẹp đến thế sao? Thậm chí, trong điện Hoàng Cực, tiếng xoảng của những chiếc ly rơi liên tiếp không phải vì cung điện chật chội mà vì mọi quan quân đều đánh rơi ly vì mải nhìn Trần Viên Viên. Trong Lộc Đỉnh Ký, nàng tiếp tục gây ấn tượng với Vi Tiểu Bảo, một nhân vật ít học và thô lậu nhưng cũng không thể cưỡng lại tài sắc của Viên Viên. Gặp gỡ nàng tại một ngôi chùa nhỏ ở ngoại ô thành Côn Minh, dù đã quen biết nhiều mỹ nhân, Vi Tiểu Bảo vẫn bị nàng hớp hồn ngay lập tức, dù nàng đã gấp đôi tuổi cậu. Vậy thì, Trần Viên Viên là ai? Nàng là một trong Tần Hoài Bát Diễm, 8 mỹ nhân nổi tiếng nhất thời Minh Mạt Thanh Sơ, từng được quy cho là một trong những nguyên nhân khiến Ngô Tam Quế dẫn quân Thanh chiếm Trung Nguyên. Xuất thân từ một gia đình nghèo, Viên Viên nhờ nhan sắc và tài năng cầm kỳ thi họa mà nổi tiếng khắp Giang Tô, thậm chí được mệnh danh là Giang Tô đệ nhất kỹ nữ. Chuyện tình đầy bi kịch của nàng và Ngô Tam Quế có thể được xem là một trong những câu chuyện khiến giang hồ xôn xao nhất. Sau khi bị Lý Tự Thành chiếm đoạt, Viên Viên trở thành lý do chính khiến Ngô Tam Quế nổi giận, liên minh với quân Thanh và đưa quân trở về đánh bại Lý Tự Thành. Sau khi chiến thắng, người Mãn thành lập nhà Thanh và Ngô Tam Quế trở thành đại tướng của triều đình mới. Tuy nhiên, kết cục của Trần Viên Viên lại không hề đẹp đẽ như nhan sắc của nàng. Bị lo ngại bởi điều tiếng lấy phải kỹ nữ, Ngô Tam Quế đưa nàng về một ngôi chùa hẻo lánh ở Côn Sơn để nàng sống đời cô quạnh, kết thúc cuộc đời như một đạo cô ẩn giật. Vậy đấy, Trần Viên Viên, một mỹ nhân không chỉ khiến anh hùng mê đắm mà còn đảo lộn cả lịch sử Trung Hoa. Đúng là hồng nhan bạc phận, khi chiến thắng thì người ta chỉ ghi công những chiến tướng đánh giặc xa trường, những vị minh quân lập nên chiến công hiển hách. Nhưng khi mất nước hay thua trận thì lại đổ hết tội lỗi lên một người phụ nữ nhỏ yếu, Ice. Tuy vậy, câu chuyện của nàng vẫn mãi ghi dấu trong lòng người hâm mộ tiểu thuyết Kim Dung. Ngô Tam Quế, từ tướng nhà Minh đến phản tướng bất đắc dĩ, và những cuộc phiêu lưu thất bại. Ngô Tam Quế, cái tên mà chỉ nhắc đến thôi là mọi người đều nhớ ngay đến tội danh phản quốc bán nước khét tiếng trong lịch sử. Nhưng hãy khoan, đằng sau con người này còn có nhiều câu chuyện ngang trái không kém gì tiểu thuyết kiếm hiệp của Kim Dung. Trong Lộc Đỉnh Ký, Ngô Tam Quế không chỉ là một phản tướng bình thường mà còn là kẻ bị khinh ghét vì bán nước cho quân Thanh. Nhưng khoan đã, lý do thì ai cũng biết, ông nổi giận đùng đùng chỉ vì ái thiếp của mình là Trần Viên Viên bị Lý Tự Thành chiếm đoạt. Trong lúc tức tối, Ngô quyết định mở cửa Sơn Hải Quan cho quân Mãn tràn vào, bắt tay với quân Thanh để trả thù cá nhân. Từ đó, Ngô Tam Quế bắt đầu một hành trình rối ren đến mức chính ông cũng không lường trước được. Ngô Tam Quế hợp mưu với Bình Nam Vương Thượng Khả Hỷ và Trấn Nam Vương Cảnh Trọng Minh để thử lòng Khang Hy. Dâng tấu xin triệt phiên, tức yêu cầu Khang Hy bãi bỏ các phiên trấn.
Tưởng rằng Khang Hy sẽ sợ, ai dè vị hoàng đế trẻ tuổi này hợp tác ngay lập tức. Điều này khiến Ngô Tam Quế mất hết quyền lợi, từ đó nổi dậy chống lại nhà Thanh. Tuy nhiên, mọi nỗ lực của ông chỉ nhận lại những thất bại đau đớn, khiến ông mất sạch đất đai và uy danh. Không cam lòng, Ngô Tam Quế quyết định chơi lớn, tự xưng làm hoàng đế, mặc áo hoàng bào và lập ra đại bảo, đóng đô tại Hành Châu. Nhưng chưa kịp tận hưởng vinh quang thì ông vừa tức giận vừa kinh hãi rồi qua đời một cách không mấy vẻ vang. Thuộc hạ của ông sau đó lập Ngô Thế Phiên kế vị, nhưng cuộc nổi dậy của Tam Phiên cũng chẳng kéo dài được lâu. Cuối cùng, quân Thanh chiếm được Vân Nam, Thế Phiên tự tử và cuộc phiêu lưu của Ngô Tam Quế đến đây chính thức hết phim. Trong câu chuyện của Kim Dung, Vi Tiểu Bảo, cậu nhóc lém lỉnh với cả tá mưu kế, cũng không bỏ lỡ cơ hội chơi xấu Ngô Tam Quế. Sau khi làm tứ hôn sứ, Vi Tiểu Bảo gả công chúa Kiến Ninh cho con trai của Ngô Tam Quế là Ngô Ứng Hùng. Nhưng mọi chuyện chẳng dừng ở đó, Vi Tiểu Bảo lại tiếp tục đoạt luôn Kiến Ninh công chúa, khiến cho nhà Ngô vô cùng tức giận, nhưng cũng chẳng làm gì nổi vì đã dính thóp vào tay Vi Tiểu Bảo. Lý Tự Thành, từ lãnh tụ nông dân đến nhà sư tu hành. Ông là một lãnh tụ nông dân thời Minh Mạt, từng lật đổ cả nhà Minh và trở thành hoàng đế Đại Thuận, nhưng rồi cuối cùng lại thua trắng tay trước quân Mãn Châu. Thế nhưng, có lẽ ít ai ngờ rằng Lý Tự Thành không chỉ xuất hiện trong lịch sử mà còn là nhân vật góp mặt trong tận 3 bộ tiểu thuyết võ hiệp của Kim Dung, Bích Huyết Kiếm, Lộc Đỉnh Ký và Tuyết Sơn Phi Hồ, mỗi lần xuất hiện lại mang một hình ảnh hoàn toàn khác. Trong Bích Huyết Kiếm, Lý Tự Thành được mô tả là vị tướng quân được Viên Thừa Chí, nhân vật chính của truyện phò tá, giúp đỡ trong cuộc khởi nghĩa đánh chiếm Bắc Kinh. Sau khi đánh bại nhà Minh và bức tử vua Sùng Trinh, Lý Tự Thành tự xưng là hoàng đế Đại Thuận. Nhưng chưa kịp hưởng thụ vinh quang thì ông lại phạm phải sai lầm chí mạng. Để cho quân sĩ tha hồ cướp bóc và tự mình thì đắm chìm vào rượu ngon gái đẹp. Kết quả, Viên Thừa Chí thất vọng tột độ và bỏ ra hải ngoại. Không chỉ mất lòng người, Lý Tự Thành còn mất luôn cả thiên hạ khi quân Thanh do Ngô Tam Quế dẫn đường tràn vào, đập tan nhà Đại Thuận. Nhưng câu chuyện không dừng ở đó. Trong Lộc Đỉnh Ký, Lý Tự Thành trở lại với một hình ảnh bất ngờ. Ông trốn lên chùa đi tu, không còn vương vấn gì đến Giang Sơn, và chỉ mải lo chuyện báo thù Ngô Tam Quế và ôm mãi mối tình với Trần Viên Viên. Đặc biệt, Lý Tự Thành còn để lại một di sản rất đặc biệt, con gái A Kha người sau này trở thành vợ của Vi Tiểu Bảo. Câu chuyện giữa ông và Ngô Tam Quế lại thêm phần phức tạp khi cả hai đụng độ nhau ở Vân Nam, nơi Vi Tiểu Bảo đứng giữa chứng kiến cuộc chiến của hai kẻ thù không đội trời chung. Trong Tuyết Sơn Phi Hồ, Lý Tự Thành lại được gán với một bí ẩn lớn hơn nữa, kho báu khổng lồ mà ông thu được sau khi chiếm Bắc Kinh. Ông đã giao cho 3 thuộc hạ thân tín là Miêu, Phạm, Điền đi chôn giấu, nhưng ai ngờ rằng kho báu này lại chính là nguyên nhân dẫn đến một mối thù truyền tiếp giữa 3 nhà, gây ra sóng gió trong giang hồ kéo dài trăm năm. Tóm lại, Lý Tự Thành trong thế giới của Kim Dung không chỉ là một vị tướng quân tài ba mà còn là một nhân vật đa chiều, với những bi kịch và âm mưu không hề đơn giản. Từ lãnh tụ khởi nghĩa, hoàng đế đến nhà tu hành, và cuối cùng là kẻ sở hữu một kho báu bí ẩn, ông đã để lại dấu ấn trong cả lịch sử lẫn tiểu thuyết. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về các nhân vật lịch sử có thật trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.